Bài thơ Vu Lan nhớ mẹ, tác giả Phạm Thi, Thanh Vượng diễn ngôn. Sau hai mùa Vu Lan, con không nhìn thấy mẹ. Nghe mọi người ngồi kể, con đau xót vô cùng. Đến ngày này hàng năm, ai cũng về bên mẹ, vỗ về và nhung nhớ. Mẹ ơi, có khỏe không? Mẹ giữ gìn sức khỏe là chỗ dựa cho con. Còn những người mất mẹ thì sao cứ mỏi mòn. Và ước ao lớn nhất chỉ muốn mẹ bên con. Những gì đau buồn nhất lại chút lên mẹ hiền. Khi lớn lên mới hiểu, đừng làm mẹ buồn thêm. Mấy chục mùa Vu Lan, con không nhìn thấy mẹ. Ôi, sao đau buồn thế.